Xin kính chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính. Tôi là Trường, kỹ thuật đến từ công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kingmark. Hôm nay tôi xin giới thiệu cho anh em đập hộp máy làm bản lề tự động CNC của bên công ty chúng tôi. Và sau đây chúng tôi sẽ tiến hành đập hộp máy.
Vâng, vừa rồi thì anh em cũng đã nhìn thấy thành phẩm mà chúng tôi đang làm ra ở trên con máy sản xuất bản lề CNC của bên công ty chúng tôi. Thì tôi sẽ giới thiệu qua về máy để anh em có thể là hiểu rõ hơn ạ. Thì khi mà đầu tiên thì chúng ta sẽ cho nhôm lên và sau đó cho vào và sau đó sẽ ấn khởi động motor. Đây là motor thủy lực. Nó sẽ có nhiệm vụ là dập cho anh em những cái lỗ trước, rồi sau đó nó sẽ chuyển đến phía bên kia để doa. Đấy, motor thủy lực nên là dập sẽ rất là khỏe. Ngoài ra thì chế độ CNC thì nó sẽ điều khiển theo từng bước một để làm hoàn thiện. Khi mà cắt ra xong thì thành phẩm là chúng ta chỉ cần mang đi sơn nữa, mang đi sơn. Thành phẩm ra là chúng ta mang đi sơn thì nó đã được một cái bản lề hoàn chỉnh cho anh em. Đây là tôi đã giới thiệu qua và anh em cũng đã nhìn về cái thao tác vận hành của cái con máy làm bản lề CNC này. Anh em có nhu cầu tham khảo thêm về máy thì hãy liên hệ trực tiếp với tôi qua số điện thoại phía bên dưới màn hình để được biết thêm thông tin chi tiết. Trân trọng cảm ơn anh em đã bớt chút thời gian để xem qua video của tôi. Trân trọng cảm ơn.